Xin chào các bạn. Hôm nay còn thử món salad cá hồi với nhà mình nha. Nhìn ngon không các bạn? Nguyên liệu để làm món này gồm có salad, rau càng cua, cá hồi và có giờ thì đi hái cà chua bi với mình để vô làm món salad nha. Cà chua bi nhà trồng đấy ạ. Nhìn có mê không các bạn? Mỗi lần hái là mình rất mê. Và hái thêm một vài lá cải keo nữa nha. Bỏ thêm ăn cho có chất xơ. Và bây giờ bắt tay vào trộn với mình nha. Đúng ra là mình quay cái video áp chảo cá hồi, nhưng mà mình quay bấm nên giờ trừ chỉ còn là cá thôi. Cá thì mình áp chảo xong rồi mình xé nhỏ ra kèm với trứng luộc và cà chua bi bỏ vào. Đây là nước mắm chua ngọt mình pha sẵn rồi, giờ chỉ việc trộn thôi. Trộn cho các cái nó đều lên. Khi nãy còn một ít cà rốt trong tủ lạnh mà mình bỏ thêm vào luôn. Thêm chút dầu mè nha mọi người, cỡ muỗng dầu mè là được rồi.